Legend of bánh chưng bánh dày. Đó. Mà gói bánh chưng bánh dày thiệt luôn, nấu thiệt luôn nè, cái lò thiệt, cái lò này thiệt luôn nè, bà con lửa. Chưa? Lửa thiệt luôn. Cái nồi bánh chưng này nấu lửa thiệt luôn, bốc khói luôn, bốc khói luôn. Khói bốc ra luôn. À. Khói xanh, khói đỏ. Nấu rồi chắc đến trưa là chín. À, đến tối chín là có bánh chưng ăn.